bạn làm anh đi qua, chờ đưa đón về nhà. Vì có hai người nên chắc đường cũng bớt xa. Ngồi sao em nghĩ tối nay đến nấu món gì, mua nhiều thêm chút trưa mai mang đi. Em trồng vài cây hoa, anh dậy sớm pha trà. Mỗi sáng cuối tuần chẳng cần phải đi đâu